Có lẽ nhiều người không còn xa lạ với cậu bé sao Hỏa. Những hiểu biết về vũ trụ và thiên văn của cậu khiến các nhà khoa học cũng phải kinh ngạc. Lần đầu tiên cậu bé sao Hỏa nổi tiếng khắp thế giới, thu hút sự chú ý của mọi người xuất phát từ tờ báo Pravda của Nga. Tờ báo đăng tin nói về một cậu bé ở một thị trấn nhỏ tại phía bắc Volgograd, nước Nga, tự nói rằng mình đến từ sao Hỏa, linh hồn tái sinh trên trái đất với mục đích giúp đỡ người trái đất chống lại thảm họa tận thế, xây dựng lại quê hương tươi đẹp. Boriska chào đời vào ngày 11 tháng 1 năm 1996 tại một bệnh viện vùng nông thôn hẻo lánh ở thị trấn Volsky của Nga. Mẹ cậu là một bác sĩ, còn cha là một sĩ quan đã nghỉ hưu. Theo như lời của mẹ cậu bé, khi chào đời được 15 ngày, cậu bé đã có thể ngẩng đầu lên. 1 tuổi rưỡi đã có thể đọc được tiêu đề của báo chí, và trong lúc vô tình còn viết ra chữ Hán. Bắt đầu từ lúc 2 tuổi rưỡi, năng lực trí nhớ và năng lực học tập đặc biệt của Boriska khiến mọi người đều phải kinh ngạc. Nhưng mẹ cậu bé nhanh chóng phát hiện ra rằng có rất nhiều hiểu biết của Boriska vốn dĩ không phải là hệ thống kiến thức có được từ những người xung quanh, bởi vì tranh vẽ và những gì cậu thường xuyên nói đến đều là những nội dung liên quan đến sao Hỏa, hệ hành tinh và nền văn minh. Trong một buổi tụ tập vào năm 7 tuổi, Boriska đột nhiên nói rằng mình đến từ sao Hỏa, và nói thêm rằng văn minh sao Hỏa bị hủy bởi một thảm họa. Bầu khí quyển gần như biến mất, nhưng người sao Hỏa hiện nay vẫn đang sống trong thành phố dưới lòng đất. Boriska từng đi lại nhiều lần giữa trái đất và sao Hỏa và tiến hành hoạt động giao thương với nền văn minh Lemurian sơ khai trên trái đất. Phi thuyền của cậu bé có thể du hành qua không gian rộng lớn giữa trái đất và sao Hỏa chỉ trong tích tắc. Năm 2007, khi đó Boriska mới chỉ 11 tuổi, đã tiên tri rằng năm 2011 sẽ xảy ra thảm họa 3 lần đều có liên quan đến nước. Dịch bệnh cũng sắp hoành hành trở lại, virus đột biến mới sẽ mang đến cho chúng ta những thảm họa nghiêm trọng. Tuy đây không phải là điều chúng ta mong muốn nhìn thấy, nhưng đây là thiên thượng tịnh hóa nơi ở của con người. Bởi vì nếu không đến thời khắc cuối cùng thì con người sẽ không biết giác ngộ, bạo lực và chiến tranh trên trái đất sẽ luôn tồn tại. Trong buổi trò chuyện vào năm 2008, Boriska đề cập đến thần bảo hộ, là người hướng dẫn tâm linh của tương lai sẽ sinh ra ở Trung Quốc. Cậu bé nói rằng mình cũng là một người hướng dẫn tâm linh, đều có sứ mệnh của riêng mình. Đất nước Trung Quốc được thiên thượng lựa chọn để gánh vác sứ mệnh thần luân hồi và là đất nước có thân phận lịch sử đặc biệt. Boriska cho rằng có một con sư tử nằm bên cạnh kim tự tháp ở Ai Cập và có một cánh cửa phía sau tai của tự nhân sư. Nếu như có thể mở cánh cửa đó ra thì có thể nâng cao nền văn minh nhân loại lên một tầm cao mới. Theo ảnh chụp phía sau tai của tự nhân sư cho thấy, thật sự có một thiết bị giống một cánh cửa, nhưng cánh cửa đó dường như đã bị chặn bởi một tảng đá. Từ sau khi truyền thông Nga công khai đưa tin vào năm 2010, Boriska đã không xuất hiện một thời gian rất lâu. Nhưng vào năm 2019, trên mạng xuất hiện một bài phỏng vấn cậu bé sao Hỏa khi cậu 23 tuổi. Cậu đưa ra câu trả lời mới nhất liên quan đến một số tin đồn. Boriska được hỏi trong buổi phỏng vấn rằng nếu như đến từ sao Hỏa, nơi có nền văn minh cao cấp, tại sao không dùng công nghệ để giúp đỡ người trái đất? Boriska trả lời rằng người tái sinh chỉ có thể mang theo 2% của ký ức. Đặc biệt là thông tin liên quan đến chiến tranh, thiên văn và phương diện công nghệ bị nghiêm cấm tuyệt đối. Và những kiến thức đó sẽ bị xóa sạch trước lúc 10 tuổi. Bây giờ, dù có còn thì cũng chỉ là thỉnh thoảng mơ thấy, lúc tỉnh dậy phải chép lại ngay. Boriska nói, sao Hỏa không phải là một ngôi sao độc lập, mà là sự giao thoa của không gian đa chiều. Hệ thống quản lý tại nơi này bị trói buộc bởi đạo đức, không có khái niệm chính trị và chính phủ. Boriska nói rằng, đại hồng thủy xảy ra trên trái đất vào 4.500 trước trái đất. Mực nước biển tăng lên đến 5.000 mét của độ cao hiện tại. Trên trái đất chỉ có nền văn minh của một số ít khu vực cao nguyên được lưu giữ lại. Mặt trăng được tạo ra từ nền văn minh cổ xưa của con người vào thời kỳ vô cùng xa xưa về trước. Các mô đun phụ được chế tạo trên trái đất và sau đó đưa lên quỹ đạo mặt trăng để lắp ráp. Nó là một quả cầu rỗng. Bắt đầu từ năm 2020, thời gian trái đất đã bị điều chỉnh tăng tốc rồi. Trước đây, trái đất là 24 tiếng một ngày. Bây giờ bị điều chỉnh thành 1 giây, một ngày bằng 86.400 giây. Như vậy, tốc độ đã tăng 86.400 lần.
trường không gian thời gian tổng thể của vật chất đều bị thay đổi, chẳng qua người trái đất không phát hiện ra mà thôi. Boriska nói rằng sao Hỏa là trung tâm của vũ trụ, 3.000 hệ thiên hà lớn bằng tầng vũ trụ thứ nhất. Có một vũ trụ còn lớn gấp 3.000 lần vũ trụ này của chúng ta. Nền văn minh cao cấp ở tầng thứ hai. Ngoài ra thì không biết rõ nữa. Nhà vật lý học Hawking trả lời phỏng vấn khi ông còn sống. Bất luận cậu ấy có đến từ sao Hỏa hay không, nhưng hiểu biết của cậu bé sao Hỏa này về vũ trụ và thiên văn đã vượt xa tưởng tượng của tôi. Tôi tin rằng các nhà khoa học tài giỏi trên thế giới đều có kiến thức này. Chúng ta không thể phớt lờ thuyết vũ trụ và tiên tri về tương lai mà cậu đưa ra. Các bạn đang xem video trên kênh Sinh Lê. Nếu muốn, các bạn hãy nhấn nút đăng ký để ủng hộ kênh và nhấn nút chuông bên cạnh để được thông báo từ những video mới nhất. Xin cảm ơn.